Bão tố cuồng phong bao trùm cả vùng đất, sư tử đầu đàn gồng mình chống chọi giữa cơn mưa xối xả. Những hạt mưa nhỏ như hạt gạo trút xuống như làn đạn dày đặc không ngừng. Cơn đau rát khiến sư tử muốn tìm nơi trú ẩn, nhưng trận mưa này chẳng khác gì một thảm họa, đẩy cả đàn đến bờ vực đói khát vào mỗi mùa mưa hàng năm. Tam giác châu Phi và Van Gogh lại ngập trong biển nước, biến vùng này thành một khu ngập nước theo mùa. Diện tích bị ảnh hưởng lên đến hơn 10.000 km vuông, tương đương với 15 lần diện tích Thượng Hải. Và như vậy, vua của Thảo Nguyên đành phải chật vật sinh tồn giữa vùng đầm lầy. Tình cảnh thực sự trở nên khó khăn, đặc biệt khi đàn sư tử có những con non chỉ mới 3 tháng tuổi. Lần đầu tiên chúng thấy nước, chỉ cần một chút lơ là cũng có thể khiến chúng lạc đàn hoặc bị cuốn trôi. Hơn nữa, sư tử không phải là loài săn mồi giỏi dưới nước. Mặc dù có rất nhiều con mồi xung quanh, nhưng đàn sư tử gần như không thể đuổi kịp. Chúng chỉ có thể bất lực nhìn con mồi bỏ chạy. Những con non cần bú sữa mẹ liên tục mỗi ngày, và nếu không kiếm được thức ăn trong 3 ngày, chúng sẽ bị chết đói. Tình hình thật sự nguy cấp khi nước lũ bao trùm cả khu vực. Cỏ non mọc lên dày đặc từ lớp bùn đất màu mỡ. Những bãi cỏ tươi xanh sau lũ, giàu dinh dưỡng hơn nhiều so với cỏ khô mùa hạn hán. Điều này đã thu hút hơn 2.000 con trâu rừng di cư tới khu vực này. Trâu rừng mạnh mẽ và hung hãn là loài con mồi nguy hiểm nhất đối với sư tử. Tỷ lệ tử vong của sư tử khi săn trâu rừng là cao nhất. Đàn trâu di chuyển thành nhóm lớn, nhanh chóng xâm nhập vào lãnh thổ của đàn sư tử, đối diện với con mồi đang tiến vào lãnh địa của mình. Những con sư tử cái hiểu rõ rằng săn chúng chẳng khác nào đánh đổi mạng sống. Nhưng trước cơn đói cồn cào, chúng không có lựa chọn nào khác. Nhận thấy tình thế nguy hiểm, những con trâu rừng yếu hơn lập tức bỏ chạy tán loạn. Nhưng trong số đó, một con trâu rừng khỏe nhất vẫn đứng lại đối mặt với bầy sư tử. Bởi vì trâu rừng là loài sống theo đàn, những con đực trưởng thành và khỏe mạnh nhất thường sẽ đứng lại phía sau nhằm bảo vệ và tạo cơ hội cho những con yếu hơn trong đàn chạy thoát. Con trâu này nặng hơn 500 kg, gấp 5 lần trọng lượng của một con sư tử cái cộng lại, nên nó hoàn toàn không hề tỏ ra sợ hãi. Con trâu bị cô lập là cơ hội duy nhất của bầy sư tử. 5 con sư tử cái lập tức bao vây nó, nhưng không con nào dám tấn công trước vì chúng đang đứng giữa vùng đầm lầy. Bùn đất mềm nhão dưới chân khiến khả năng bám trụ và di chuyển bị giảm đáng kể. Cùng với tốc độ di chuyển, trong tình huống này, chỉ cần bị sừng trâu húc chúng, có thể sẽ mất mạng ngay lập tức. May mắn thay, sau nhiều năm, chúng đã rèn luyện một chiến thuật và phối hợp một cách nhuần nhuyễn. Một con sư tử cái liều lĩnh làm mồi nhử từ phía trước, giúp những con khác có cơ hội tấn công vào phía sau con trâu. Nhưng cuộc chiến này tiêu hao rất nhiều thể lực. Chúng phải hạ gục con trâu càng nhanh càng tốt, nhưng bùn lầy quá trơn trượt, chúng không thể giữ vững chân trên mặt đất. Con trâu dường như cũng nhận ra điểm yếu của bầy sư tử. Nó vùng vẫy dữ dội để thoát khỏi vòng vây. Cuối cùng, chỉ còn lại một con sư tử cái bám trụ. Nhưng qua thời gian giằng co, con trâu cũng bắt đầu thấm mệt. Những con khác vẫn bao vây, chờ đợi thời cơ. Nhưng chúng không quen chiến đấu dưới nước, tất cả đều đã kiệt sức. Đây là một cuộc đấu sức bền và ý chí. Nhưng sư tử cái hiểu rằng mình đã thua. Con trâu vùng vẫy hết sức có thể. Cuối cùng nó cũng thoát khỏi sự kìm kẹp của bầy sư tử. Trong khi đó, bầy sư tử đã kiệt quệ, không còn ai đủ sức dẫn đầu tấn công nữa, đành để con trâu ung dung rời đi trước mắt. Da trâu dày đến 2 cm, vết thương của nó sẽ từ từ hồi phục sau khi thoát đi. Nhưng bầy sư tử thì không may mắn như vậy, chúng lại tiếp tục chịu đói. Trong trận lũ lớn tại Oga, Van Gogh năm 2023, số lượng sư tử tại khu vực này đã giảm 22%. Điều này nhắc nhở chúng ta rằng trong tự nhiên không có kẻ thống trị vĩnh viễn, chỉ có kẻ thích nghi mới có thể sinh tồn.